Hôm nay ngoại cũng nói nữ hoàng xà lông và phiên đó con là con gái mà con đưa lả lồi quá kỳ cục lắm, ta cười chết đi. Đưa lên thôi nói chi, cầm hai cái đưa lên đưa xuống coi không được. Mình Việt Nam mà đâu phải bên Mỹ gì đâu, con làm vậy coi cái kỳ quá, mắc cỡ chết cho con ơi. Thôi đừng làm gì nữa, con đưa nghe thấy chồm hết trơn, chồm lông hết trơn vậy, ta cười dữ lắm con. Thôi đi, ngoại kêu con khuyên con đừng làm gì nữa, kỳ dữ lắm, ta cười dữ lắm nha. Thôi nha con, thôi đi.